Đã nhìn đẹp nơi đây để anh quên lối về. Nhớ khi xưa anh là bộ đội xuống trên tay chiến trường sông pha, nghe câu lượt tình ca khi đất nước hòa bình trở lại nơi đây ba bề quyến rũ. Người đẹp trong mơ núi rừng nên thơ say đắm lắm người yêu lắm đất trời ba bề đẹp nhất. Anh em mình ơi, thấy trúc leo như bước hòa tuyệt vời. Mở mặt em chỉ hát xong. Tiếng chim muôn giữa rừng nguyên sinh, linh đến con thuyền trôi, du khách trên biển trời được vào ao tiên tâm cùng tiên nữ. Mơ núi rừng nên thơ say đắm lòng người yêu lắm đất trời ba bề đẹp nhất. Nhưng mà lại tiên nữ là ao tiên, tổng ao tiên mà mình